nằm đấy con nhang. Vâng. Cẩn thận vào nhang. Vâng, bà chân gà bà. Bà chân gà, thì chân lợn. Vâng. Cũng làm nốt tí này bà. Nó xong rồi. Ừ. Và trông bé của cháu nhá. Đi cẩn thận nhá. Vâng, cháu cố làm tí xong rồi bà. Mình làm nha. Ăn ngoan cho bố làm việc. Ăn ngoan cho bố làm việc. Là bỏ cục nha. Bố làm việc nha. Ăn ngoan nha. Rồi,
Bốn không? Wow. Wow. Mâm này. Qua. Yeah. Được. Qua. Yeah. Rồi, ngày lắm rồi nha. Anh thấy làm không? Răng, cháu, cụ nấu đây. Không đâu, không đâu. Rồi, bắt đi. Ăn nhiều nhưng lớn nhá. Mẹ này con ngoan quá nha. Đấy, đấy. Ồ, mầm mầm nha. Nào. Mặc dù cái éo có đây ở đấy rồi Trúc Lam dạ bác hôm là bố nào hết xong rồi đây một tháng ngày mưa khác không làm này nữa nhỉ chassis nó khô không làm mai mai gồm đi trong quán đi làm cửa này đẹp không bà? Đẹp lắm và rộng lắm, bảo ở một mình làm gì rộng thế. Vâng. Đây là căn phòng bạn còn ngủ bạn. Còn ở ngoài này bên nữa thì mình sẽ đi bàn ghế ở đây để bà ngồi nghỉ ngơi. Vâng. Là có một không gian thoải mái hơn. Rộng, bảo là rộng quá. Ở trong kia thì nó chật hẹp em bạn nhỉ? Chật thật lắm. Vâng. Đây là thoáng mát rồi. Vâng. Mái rồi. Cũng sắp tối rồi con ạ. Vâng. Nghỉ ngơi thôi. Vâng.
Cháu cũng xay hết bữa rồi bạn. Để cho cái này nó khô để mai mấy bánh đó mới làm cửa sau. Vâng. Làm Vâng. thế là hoàn chỉnh nhiều lắm đâu. Vâng, cố gắng làm mấy bữa cho xong mà. Mà bảo chuẩn bị ngọ quả có gì rồi gì. Vâng, vâng, thế thì gan như bà Nhật. Cháu hôm nay cũng hết bữa với cả thấy mình mệt. Hay là mình làm hoa quả nữa. Ra lại em rồi, phát hiện. Từ từ nữa nha. Ăn đi bà. Được không? Năm nay mưa gió nhiều lắm các bạn. Làm cái gì cũng cẩn thận một tí nhá. Vâng. Trông đấy. Sao có bão sao bà nhỉ? Bão. Bà cũng để ý nhé bà nhé. Vâng. Đi cắt cỏ cho dê với lại chăm sóc vật nuôi thì cũng cẩn thận. Thì lại trơn trượt. Ăn đi không? Bao nhiêu bà? Bao nhiêu quả đấy bà? Để cho bà. Cho hoa quả không? Có bón nhá. Này, nhọn nhọn này. Này. Ngon quá nhỉ. Con đi bạn, con đi bạn. Hoa quả bố không? Đọc là hoa quả này rửa sạch lắm kìa. Đi bà, ăn nhiều không? Cái bớt này ngon nhỉ bà nhỉ? Mà không bị chua. Đỏ quá. Giỏi quá. Ăn nhiều à?